Một giờ còn chưa ngủ. Giờ sao vậy? Ồn quá đúng không? Gì? Ồn quá gì ngủ không được hay sao? Ồn quá ngủ không được. Trời ơi, giờ này á, bệnh của em còn gặp cái thứ này đó. Để con, dì gái ngủ nha. Mẹ, ôi khó chịu. Trời ơi, 1-2 giờ sáng rồi, để người ta ngủ đi, hát gì hát hoài vậy? Trời ơi, lâu lâu có một lần chị, nãy giờ chị nói hoài luôn á. Bạn em lâu lâu qua hát karaoke xíu, chị nói tới nó lui hoài. Xíu gì mà xíu, nãy giờ là mấy xíu rồi đó. Có đâu chị, bình thường không có hát đêm. Bữa nay là em hát đêm tại vì em mê hát dữ lắm chị. Em mê rap, chị hiểu không? Mê rap lắm. Nên chị gán đợi em xíu nữa đi. Nha, vậy nha, gán ngủ xíu chị. Ê, nhà tôi cũng có người bị bệnh cần ngủ sớm vậy. Người gì kỳ vậy? Ủa chị, chị ngồi xuống đây nghỉ chút xíu đi chị. Chà, mấy nay dì bệnh á, nhìn dì yếu hẳn luôn mà nay ngủ được chút xíu chứ cũng đỡ ha. Đang bệnh mà ngủ được giấc vậy là đỡ lắm. Dạ. Dạ, con chào dì. Chị, dì ơi, con chuẩn bị làm một chuyện. Nhưng mà dì cứ yên tâm đi, con đã xin hàng sớm hết rồi. Mọi người đều ủng hộ con. Bay lên trên bầu trời rồi mình cùng là bay lên. Đi hết trời. Giờ này mà hát sùm. Sáng ngủ mà giờ không được yên nữa. Bay lên trên bầu trời rồi mình cùng là bay lên theo mọi người rồi mình bay lên cao nè, bay lên cao như con cao nè. Bay lên trên bầu trời rồi mình cùng là bay lên theo mọi người rồi mình bay lên cao nè, bay lên cao như con cao nè. Bay lên treo mọi người rồi người mày bị điên hả? Ra luôn. Giờ đứng nhà tao hát sùm. Anh thông cảm đi, em đam mê lắm, không có kèm được. Bay lên. Đam mê gì mà đam mê? Đêm qua tao thức nguyên đêm, giờ tao cần giấc ngủ ngon. Vậy còn gì, tôi cũng bệnh, cần được ngủ sớm, cần được ngủ ngon đó. Ờ thì đó, em cũng hát gì đam mê thôi. À đam mê hả? Thằng em tôi cũng đam mê hát lắm. Đúng rồi đó, tôi cũng đam mê lắm, tôi mê hát lắm á. Trời ơi trời, có ai mê trời ơi trời, em xin lỗi, rồi, em xin lỗi, em sai. Đây mốt không dám nữa, rồi em sai. Sai cái gì? Xin lỗi cái gì? Thì em làm phiền sớm. Thì mốt rút kinh nghiệm không làm phiền sớm nữa. Hứa đi. Rồi, hứa, giờ chị đừng cho nó hát nữa, gì em cũng hứa chị hết trơn á. Giờ thì anh hứa để làm gì? Im, lại. Hứa rồi thật nhiều rồi cũng hát cho lớn vô. Đủ rồi. Trời ơi, đâu có đủ được, hồi nãy em mới gì chuẩn bị nguyên một clip dài. Không lo nghe nè, em hát cho chị nghe. Trời ơi. Vậy bây giờ đứng đây mày hát đi, tí nữa cậu mang tới hốt mày á, đừng kiếm tao nha. Chị. Thì lâu lâu có một lần em là em mất hát dữ lắm rồi, bữa giờ có hát miếng nào đâu. Ngày... em là em đam mê rap lắm, chị hiểu không? Thôi, ngày nào cũng hát mà lúc nào cũng nói là bây giờ mới hát là sao? Thì bữa giờ em hát có hát buổi tối đâu, giờ hát khuya nè. Mấy má không có lối rè. Thôi ráng ngủ đi chị ơi. Ê, nơi nhà tôi cũng có người bị bệnh khó ngủ lắm đó. Thôi giữ im, khoan, giữ im. Lại đi, em cứ giữ đi cho thanh niên cái ao đã. Đợi thanh niên cái ao ra. Thứ hai, đợi chính nghĩa quay qua. Chị ơi, rồi em mới đi ra, hát sao? À. Rồi, keep rolling. Keep rồi. Không. Vô rồi, ca sĩ ao. Rồi, mới nói cụ. Ca sĩ ao. 2-1, viết. Thôi, gán ngủ đi chị ơi, lâu có một ngày à. Anh ơi, nhà tôi cũng có người bị bệnh khó ngủ lắm. Rồi, giữ, rồi thanh niên ao. Ủa chị? Con buồn khóc. Gì trời? Lại. Em xin lỗi mọi người. Con này. Ơi!
điên kìa trời. Ôi lọt. Cái gì vậy trời? Giờ này má hát sùm vậy? Ôi, sáng ngủ không được yên nữa thiệt. Trời xin lại rồi, rồi nhìn bên đây nha. Trời ơi, gần sáng ngủ cũng được yên nữa. Trời ơi. Cắt đi, lòi dây mi rồi. Ấy gì trời. Không có ngáp nè. Lầy à, lầy à. Má chạy. Rồi cắt má bấm lại đi, già quá rồi. Bay lên trên bầu trời rồi mình cùng mà bay lên theo mọi người rồi mình bay lên cao nè, bay lên cao như con cao nè. Trời ơi bà. Bay lên. Mày bị điên hả? Giờ này đứng nhà anh ta hát sùm. Anh thông cảm đi em hát. Alo. Và sau đây ca sĩ Ngáo xin dành tặng cho bà con hàng xóm một bài hát da diết tình cảm, đó chính là bài Hoang Mang. Ngày qua ngày gió thế gào vì anh hướng hờ, dù biết sẽ buồn lâu vẫn mãi chờ một bài đường xa chung đôi. Ước tình tuy bơi lên ngôi, tình yêu của gió phút đau từ giấc phép màu. Rồi anh còn too consumed, but every part of my body is telling me to run away from you. Come a little bit closer, yeah, yeah. Come a little bit closer, yeah. You're a little bit crazy,